Hades là một trong những game indie nổi tiếng và được yêu mến nhất trong những năm gần đây, đến mức studio Supergiant Games đang làm phần tiếp theo của game này, một hành động mà họ chưa làm bao giờ. Điều này cũng dễ hiểu vì game này có rất nhiều điểm hay về mặt thiết kế và cốt truyện. Trong đó, mình ấn tượng nhất với việc Hades đã làm được một thứ mà mình thấy nhiều game roguelike khác không làm được. Đó là khuyến khích mình tiếp tục chơi trong thời gian lâu dài, luôn có cảm giác thêm một ván nữa thôi. Trong lúc chờ đợi thêm thông tin của Hades 2, chúng ta hãy cùng nhìn lại game đầu tiên để xem vì sao game này lại ghiền như vậy nhé. Hades là một game roguelite, là một thể loại khác của game roguelike, tức là vẫn có yếu tố ngẫu nhiên và chết vĩnh viễn, nhưng có thêm những cơ chế vị tha hơn như nâng cấp vĩnh viễn để mình dần dần mạnh lên. Trong game bối cảnh thần thoại Hy Lạp này, mình điều khiển một anh nhân vật chính đẹp trai, bắt cá hai tay này chạy trốn khỏi địa ngục. Mình sẽ vào từng căn phòng một và đánh bại kẻ thù. Xong từng phòng thì mình sẽ nhận được một sức mạnh của vị thần để áp dụng cho hết ván này. Mỗi khi mình chết thì mình sẽ quay về nhà mình, mua những nâng cấp sức mạnh vĩnh viễn qua gương bóng đêm, nói chuyện với những nhân vật khác nhau để tiếp tục cốt truyện. Một điểm rất ấn tượng của game này là có rất nhiều lời thoại độc đáo. Kịch bản của Hades có hơn 300.000 từ, trong đó 2/3 là những lời thoại được lồng tiếng. Đây là một con số khổng lồ, dài hơn nhiều một số cuốn tiểu thuyết. Hệ thống lời thoại của Hades khá là phức tạp. Nó xem xét rất nhiều yếu tố khác nhau, như việc mình vừa mới làm cái gì. Mình đã gặp nhân vật này chưa? Mình đang có đồ vật gì trong người? Để đưa ra lời thoại phù hợp và mới lạ nhất. Mình chơi game này hơn 90 tiếng rồi, nhưng rất ít khi gặp những lời thoại bị lặp lại. Thậm chí có những lời thoại cho nhiều tình huống rất hiếm hoi. I sense something different about you, Zagreus. Your old weakness. The mirror. Điều này có nghĩa là người chơi luôn có thứ để hướng tới về mặt cốt truyện, tìm hiểu thêm về những vị thần và những người bạn của mình. Thậm chí về sau còn giúp họ giải quyết những vấn đề riêng tư. Nó khuyến khích mình tiếp tục chơi một cách rất hiệu quả vì luôn có thứ mới để mình khám phá. Nhưng đó chỉ là về cốt truyện. Để thực sự thu hút thời gian của người chơi, cơ chế gameplay chính của một game roguelike phải thật là hay. Cho dù bản đồ hay kẻ thù mỗi ván khác nhau, nhưng nếu cảm giác chơi vẫn na ná giống nhau thì game sẽ trở nên chán rất là nhanh. Ví dụ như game Moonlighter này, cơ chế đánh nhau khá là đơn giản và không tạo ra sự khác biệt lớn trong mỗi lần chơi. Còn Hades thì gameplay khá là hay, animation và hiệu ứng đánh nhau rất thỏa mãn. Kẻ thù và cấu trúc phòng thì không ngẫu nhiên và được thiết kế một cách cẩn thận để mang lại thử thách thú vị. Chỉ có thứ tự các phòng xuất hiện thì ngẫu nhiên. Đặc biệt là cơ chế đánh nhau có hai yếu tố rất cuốn hút, đó là sự đa dạng và cộng hưởng. Mình có 6 loại vũ khí với lối chơi khác nhau. Game khuyến khích mình thay đổi vũ khí thường xuyên, thử nhiều món đồ khác nhau qua cơ chế sau. Nếu dùng vũ khí này cho ván tiếp theo, mình sẽ được nhiều điểm nâng cấp nhân vật hơn. Từng vũ khí cũng có 4 hình thái khác nhau, mang lại nhiều lối chơi cho những lần tiếp theo. Ví dụ như thanh kiếm này có hình thái cơ bản là tăng tốc độ tấn công và di chuyển, nhưng hình thái Holy Excalibur cho phép mình tạo ra một khu vực để tăng cường phòng thủ của mình. Những năng lực mà các vị thần cho mình cũng rất phong phú và thú vị, chẳng hạn như cho mình phản đam, tạo ra lưỡi cưa tấn công kẻ thù và còn nhiều nữa. Có rất nhiều lựa chọn cho người chơi. Một số năng lực mạnh thì yêu cầu người chơi phải thu nhập đủ năng lực nhỏ hơn thì mình mới có thể lựa nó. Ví dụ như năng lực Crystal Clarity biến đòn phép thuật cơ bản của mình thành kim cương bắn tia băng rất mạnh, bám theo kẻ thù rất nhanh. Để có năng lực này, mình sẽ cần năng lực Crystal Beam của thần Demeter và một năng lực của thần Artemis. Ngoài ra, gương bóng đêm có khả năng nâng cấp số lần mình có thể dùng đòn phép thuật. Bình thường thì sự nâng cấp này không quá nổi bật, nhưng khi kết hợp với Crystal Clarity thì và kết hợp với năng lực Glacial Glare kéo dài thời gian bắn tia băng của mình thì đây chính là sự cộng hưởng, khi hai yếu tố kết hợp lại với nhau mà mang lại hiệu quả bùng nổ nhiều hơn là chỉ hai thứ đó với nhau, hay nói cách khác 1+1 bằng 3. Những năng lực này có sự tương tác với nhau rất cụ thể, mang lại sức mạnh rất lớn và là một phần thưởng cho việc lựa chọn năng lực một cách tính toán chứ không lấy bừa. Và đây chỉ là một trong rất nhiều những chiến thuật rất hay của Hades. Game luôn khuyến khích người chơi thử nhiều lối chơi khác nhau và tính toán lâu dài.
mang lại sự thỏa mãn và chiến thuật khác nhau cho từng ván chơi của mình. Cộng với cách truyền tải cốt truyện rất cuốn hút mà mình vừa nói qua, nó gia tăng sự hấp dẫn của game rất nhiều, biến Hades trở thành một sự thành công to lớn. Nói thật thì gameplay của Hades không có quá nhiều yếu tố mới lạ. Nhiều game roguelike khác cũng có một số chiêu trò tương tự, nhưng Hades đã làm cho tất cả những yếu tố này thật chỉn chu và hấp dẫn. Mọi thứ từ gameplay, cốt truyện, lồng tiếng, âm nhạc, đồ họa kết hợp lại với nhau đã khiến cho game này trở nên được rất nhiều người yêu mến và khiến cho Hades trở nên rất là ghiền. Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã xem hết video của mình. Nếu các bạn thích video thì xin like và subscribe. Mình cũng từng làm một video phân tích một game roguelike khác rất hay và tàn nhẫn, đó là Darkest Dungeon. Mong các bạn xem qua. Ok, cảm ơn các bạn. Giờ thì bye bye.